yêu nhau cũng chỉ là giấc mơ. Một chút hạnh phúc trước khi ta say ngủ, nếu dùng đồng tiền để mua được một giờ, núi vàng núi bạc cũng không thể xây đủ. Ai cho quyền nhớ, ai cho phép chờ, ai cho lắng động lại vài thứ rồi làm thơ, ai cố gắng quên nhưng lại ghi vào trang vở, để rồi nếu ta yêu nhau lại cũng chỉ là giấc mơ. Nơi con tim ta tình cờ lên tiếng, ngoài kia là biển có sóng vỗ bình yên. Bỏ ngôi nhà nhỏ qua lần ta quên viếng, tự thân ta phải hiểu không được chạy theo tình điên, không được chứa thêm một ai khác dù ta biết. Yêu là cảm xúc, khó trong cầu là vì duyên. Thuận ta là may, gió cứ thổi đi xa tiếp. Chính ta đưa các chiếc trời đã bỏ tổ theo tự nhiên, tự biến mình thành con người tham lam. Anh không biết mình là ai trong từng phút, kéo em lại gần anh biết sai nhưng vẫn là chạm vào nhau. Anh đánh mất mình và đau thêm một chút. Lúc yêu thương dường như là đông đầy, người anh cần là em nhưng sau lại không thấy. Ai ngờ trong đấy là người ở bên anh, là người anh quên nhắn khi em trong vòng tay. Cho anh thêm một lần được nói, cho anh nếm dòng thời gian trôi, cho anh nếm vị sống như ngày ấy sau biển lặng nghe gió thổi nụ cười trên môi. Cho anh đắng cay, cho anh đền tội, cho anh trắng tay do anh quên lối, cho anh được phép cho cả hai để rồi nước mắt lan dài tự mình khiến mình buồn thêm thôi. Mà nàng nào đâu
tay cầm theo một món quà, kèm theo sau dòng thư cái tên nghe rất lạ, ngập ngừng phân vân mỉm cười biết bao lần là của ai đây, sao nàng nghe vân vân. Thì ra anh chàng kia đã theo về hôm nào, vì nàng luôn ngại ngần giấu đi một câu chào, dặn lòng ngây thơ dù khi lỡ thương rồi vội vàng làm chi đời khinh thân hơn. Sẽ có những lúc trắng tay và có những lúc cô đơn, lúc phải nếm nhiều đắng cay khi cuộc đời này vô ơn, lúc anh tạc đơn độc như cái kết sẽ đến, lúc tuyệt vọng giữa thành công và kế hoạch được vẽ lên, ngoài kia kề bên là cạm bẫy nhưng vừa có phải đi cùng nhau, cùng đạt thành công như là vàng bạc thì có nằm xuống cũng cùng đâu. Mày là hạt cát trên sa mạc nên mày bán mãi trong quỷ dữ, mày cũng từng nói mày thả lên đế rồi hóa thân trai thành thủy hữ. Ừ thì đó, có sóng gió về đây nhưng quá khứ u tối sẽ được sáng tỏ, chúng ta phơi bày. Yeah. Dù mày có trốn thật sâu trong thất bại, chính thân cũng mật thất như là địa ngục, tao cất lại cùng đi với mày. Vậy đó đời lắm trong gai, lòng còn chứa nhiều quỷ quyệt, ước gì một đám ngự lĩnh con đàn bà đó bị hủy diệt. Nhưng cuộc sống phải thất bại mới nhận ra và hiểu thấy nhau, kể xấu xa mình cứ bước tiếp vì vậy gì mình tìm thấy nhau. Giữa bóng đêm bao trùm, những kẻ đạo mộ đang gào khóc bởi trắng đen đời thao túng, ngày tháng tung hoành đơn côi cứ tưởng tương lai hào hùng, để rồi thôi đời đi qua thôi, quay lại nơi mà tao đứng, nơi có anh em, có bạn bè, có đủ thể loại người dân, mỗi người mỗi kiểu, nhưng nếu mày cần anh em giúp mày hơn 10 phần, vì cùng phiêu lưu như kẻ đạo mộ không biết chuyện gì sẽ xảy ra, không đủ anh em thì chuyện chia rẽ linh hồn hai người cho quỷ ma. Cuộc sống mà có muôn màu muôn hình đủ kiểu, kẻ cướp bóc như là ngự lĩnh, kẻ tham lam lợi dụng lòng tin, kẻ bói toán thích định vị thích tình huyệt đủ chiêu, thôi cùng anh em chống lại tội ác năm năm môn phái thành đồng minh. Em gì ơi, mày đưa tay ra đây anh nắm, kéo mày ra khỏi vùng lầy nơi mộ đời có màu xanh thấm. Em gì ơi, vẫn mày đi một mình bạc như vôi, vì đạo mộ là một cuộc phiêu lưu để đời mày chưa từng biết tới đâu. Em ơi, tìm về những phút giây, về đọc cho tôi bình yên, cho tôi ngày mai không.
thêm một lần, để con đường tôi đi sẽ khác, không phải nét thêm một lần. Cho tôi xin bình yên một lần thôi, nơi anh em cùng sống thời gian cứ dần trôi. Cái sâu xa cứ bước tiếp, sẽ bước thêm một lần thôi, vì anh em còn đứng đó, tiếp nào bọn họ cần tôi. Con đường tôi đi sẽ khác, không phải nát thêm một lần. Thật tình cờ anh đến nơi đây, dịu dàng lời ngọt ngào nắm lấy đôi tay em, vẫn như đang thở ngại ngần, như giấu đi trái tim bao điều phân vân. Rồi từng ngày nhẹ nhàng anh dắt em đi qua thật nhiều điều tuyệt vời, những phút vui gần xa, tô bức tranh màu sắc chan hòa, vẽ giấc mơ không còn xa. Những bức tranh màu cho em vẽ nên chuyện tình đôi ta, vì nhìn em xem như tờ giấy trắng tình, ngại ngùng bên anh bao màu sắc lung linh. Những bức tranh màu cho anh vẽ nên chuyện tình bao la, dù gần hay xa sắc màu không phai nhòa, chuyện buồn hay vui cùng nhau bước qua. Thank you.